할렐루야. 전 세계적으로 다녀보면 공통점이 있어요. Khi mà tôi đi vòng quanh thế giới như thế này á, thì nó có một cái điểm chung. 할아버지 소개할 때는 별 반응이 없어. 뭐라고요? 할아버지? 나이 든 사람 할아버지를 소개할 때는 큰 반응이 없어. Khi mà những cái người mà lớn tuổi, những người mà có tuổi một chút xíu mà giới thiệu về một cái người lớn tuổi á, thường thường ở dưới chẳng có phản ứng gì hết. 전 세계적 공통점이야. Đây là điểm chung của tất cả mọi nơi trên thế giới này. 젊은 사람 소개하면 와. Nhưng mà chỉ cần giới thiệu về thanh niên thôi là hú hét đủ thứ hết. 전 세계적으로 다 그래. Dạ, tôi thấy cả thế giới này nó đều như vậy. 좀 더 가져와. 이거 앞서 가져와. 같이 빠르자. For you want first, yeah. But we have 오케이. 네, 3일 동안 편안하게 이렇게 말씀을 들으시길 바래요. Tôi ước rằng trong 3 ngày sắp tới chúng ta sẽ được lắng nghe lời Chúa một cách thật là bình an. 여러분들이 평신도가 아니고 앞으로 목사 될 사람들입니다. Quý vị không phải là những tín đồ bình thường, quý vị mà là những người hầu việc Chúa. 평신도들한테 하는 말씀은 더 강하게 하게 됩니다. Cho nên là quý vị sẽ phải nghe những phần lời Chúa mà nó mạnh hơn, nó nặng hơn cái phần lời Chúa dành cho tín đồ. 평신도들은 예수 믿고 하나님의 자녀로 천국 가는 사람들이지만은 Tín đồ là những người mà họ tin Chúa Giêsu, sau đó họ sẽ bước vào thiên đàng với tư cách là con cái của Đức Chúa Trời. 주의 종들은 주님께서 시키는 대로 일해야 되는 종입니다. Nhưng mà chúng ta được gọi là người hầu việc Chúa, tôi tớ Chúa, có nghĩa là chúng ta sẽ phải hoàn thành cái nhiệm vụ mà Chúa giao cho mình. 지난번에 말씀을 드렸지만은 교회가 성장이 안 되는 데는 안 되는 이유가 있어요. Lần trước tôi có chia sẻ với mọi người rồi, khi mà hội thánh không tăng trưởng á, thì chắc chắn là sẽ có lý do cho chuyện đó. 교회가 뜨겁게 찬양하지 못하는 교회는 이유가 있어요. Khi mà hội thánh không thể nào mà hát ngợi khen thờ phượng Chúa một cách nóng cháy á, nó cũng sẽ có lý do ở trong đó. 교회가 전도하는 교회는 전도할 수 있는 이유가 있어요. Và nếu mà một hội thánh muốn đi ra làm chứng chứng đạo mà gặp khó khăn hay là thuận lợi, tất cả nó đều sẽ có lý do ở trong đó. 다 주의 종의 문제입니다. Vấn đề đều nằm ở người hầu việc Chúa, đầy tớ Chúa. 이 종들이 종의 신분을 잊어버리고 자기 마음대로 하기 때문에. Khi mà những người gọi là đầy tớ Chúa quên mất cái thân phận, cái danh tính của mình mà làm theo ý của mình. 그래서 이 종들에게는 권리가 없어요. Cho nên là chúng ta là đầy tớ đó. Đầy tớ có nghĩa là gì? Là đầy tớ, người làm đầy tớ là không có quyền lợi gì hết. 주인이 시키듯 해야 되는 게 종입니다. Mà đầy tớ là gì? Chủ kêu gì làm đấy. 전 세계적으로 공부를 많이 하고 이런 주의 종들이 성경보다 앞서가는 게 너무 많아요. Bởi vì trên khắp thế giới hiện nay có quá nhiều những người được gọi là đầy tớ Chúa nhưng mà lại bước đi trước Kinh Thánh. 주님보다 더 똑똑한 사람들이 많습니다. Quá nhiều người mà họ nghĩ rằng họ thông minh hơn những gì Đức Chúa Trời bày tỏ cho họ. 성경 말씀보다 더 권위를 두는 그런 이론들이 있어요. Và có quá nhiều những cái lý luận, những cái lý thuyết mà họ đặt trên cả nguyên tắc lời Chúa. 그래서 교회가 문제가 오는 겁니다. Cho nên là hội thánh mới có vấn đề. 이번에도 어린아이처럼 성경이 그렇다면 그대로 믿고 순종이 됩니다. Và lần này tôi ao ước rằng chúng ta cũng sẽ hiểu được điều Thánh Linh muốn và chúng ta vâng phục theo điều đó. 아멘. 그래서 말씀을 듣고 그것이 맞느냐 안 맞느냐 성경을 통해서 확인할 수 있게 됩니다.
Dạ, và tôi ao ước rằng khi mà quý vị nghe bất cứ một ai đó giảng hay là dạy cái gì cũng vậy, mình lật Kinh Thánh ra, mình kiểm tra xem cái lời đó đúng hay sai. 지금까지 내가 듣고 아는 거 차이가 있다. Dạ, nếu như những gì mà quý vị nghe ngày hôm nay nó có khác với những gì mà quý vị biết, đã từng biết, 그럴 때는 말씀을 통해서 확인하시길 바랍니다. thì khi đó hãy mở Kinh Thánh ra và xác nhận lại trong Kinh Thánh xem cái gì đúng cái gì sai. 아무리 맞는 말 같아도 성경에서 아닐 때는 아니라고 딱 잘라야 돼요. Dạ, dù là mình nghe cái lời đó nghe nó có lý vô cùng đi nữa, đi đó mình tra Kinh Thánh mình thấy nó không đúng với Kinh Thánh thì mình phải cắt bỏ nó ngay. 그래, 이해가 안 되는데 성경이 보니까 이거 맞구나. 그러면 순종해요. Và ngược lại, nếu có những cái lời mình nghe mình cảm thấy mình không hiểu được, nhưng mà khi mình dò xét Kinh Thánh thì mình thấy đúng là Kinh Thánh nói như vậy, vậy thì mình phải amen và vâng phục theo. 아멘. 그럴 정신과 그런 자세가 안 되면 이번 3일 동안 이게 말씀을 들을 수가 없어요. Dạ, nếu như chúng ta không có cái tinh thần đó, chúng ta không có cái thái độ đó thì không thể nào ngồi nghe lời Chúa trong 3 ngày lần này được. 나는 성경이 말하는 대로 성경이 기록된 대로 저는 증거할 뿐입니다. Dạ, tôi chỉ là một người làm chứng theo đúng những gì mà Kinh Thánh chép, đúng những gì mà Kinh Thánh phán. 저도 목회하고 해외에 이렇게 승대를 한 40년 했는데 Tôi làm công tác trang bày ở hội Hàn Quốc cũng như là làm công tác truyền giáo ở thế giới là 40 năm rồi. 지금은 아내가 목회를 하고 있습니다. Hiện tại thì giao lại cái công tác trang bày cho vợ tôi. 우리 주님은 살아계실 때 내 교회를 세우라 그렇게 말씀하셨어요. Thì Chúa phán với chúng tôi đó là hãy xây dựng những hội thánh mà có Chúa sống thật sự ở trong đó. 그러면 교회는 성경 속에 있는 최초의 교회의 모습이 나타나요. Vậy thì hội thánh phải làm sao có được những cái dấu hiệu hay là những cái hình ảnh mà Kinh Thánh bày tỏ cho chúng ta biết mà hội thánh phải có. 왜 성경도 그때와 지금이 동일합니다. Bởi vì Kinh Thánh hôm qua hay là ngày hôm nay vẫn chỉ có một mà thôi. 성령도 동일합니다. Thánh linh cũng chỉ có một mà thôi. 주님도 동일합니다. Chúa cũng chỉ có một Chúa mà thôi. 하나님도 동일합니다. Đức Chúa Trời cũng chỉ có một Đức Chúa Trời mà thôi. 그러면 우리 목회자들 교회가 성경 담는 교회의 모습이 나와야 됩니다. Vậy thì hội thánh của chúng ta phải làm sao là một hội thánh có cái hình ảnh giống với hình ảnh của Kinh Thánh bày tỏ. 그게 주님의 교회입니다. Đó mới là hội thánh của Đức Chúa Trời. 성경 속에 나타났던 모든 이적들이 지금도 그대로 나타나야 됩니다. Tất cả những phép lạ, những dấu kỳ được thể hiện ở trong Kinh Thánh phải có trong hội thánh của chúng ta. 초대교회 성령 충만함이 지금도 교회에 그대로 나타나야 됩니다. Và cái sự đầy dẫy Thánh Linh ở trong Kinh Thánh như thế nào thì cũng phải có trong hội thánh của chúng ta như vậy. 초대교회에서 그들이 모여서 말씀 증거하고 기도할 때 악한 영이 소리치고 나가는데 그 현장이 지금 교회에서 나타나야 됩니다. Và trong Kinh Thánh mình thấy người ta cầu nguyện, người ta nói tiếng mới và tà linh ác linh bị trục xuất ra như thế nào thì ngày hôm nay hội thánh của chúng ta cũng phải như vậy. 성령 속에 기도할 때 병이 떠나가는데 지금 교회에서 그 병들이 치료되는 역사가 나야 됩니다. Và trong Kinh Thánh có những câu chuyện mà cầu nguyện và chữa lành cho người ta thì ngày hôm nay hội thánh của chúng ta cũng phải có những việc đó. 초대교회 성령 속에 목숨 내놓고 전도하다 옥에 갇히고 죽고 그랬어요. 지금도 교회가 전도하는 현장이 성령 속에 그대로 나타나야 됩니다. Trong Kinh Thánh có những tấm gương của những người tuần đạo, những người nói về tin lành của Chúa Giêsu và họ phải chịu tuần đạo, họ bị bắt bớ và chết. Thì ngày hôm nay hội thánh của chúng ta cũng phải vươn ra thế giới và cũng phải có những hình ảnh đó. 그게 없다면은 우리 마음대로 목회하는 거예요. Nếu như không có những cái đó là mình đang trang bày theo ý của mình. 주의 종으로 목회하는 게 아니에요. 목회하는 것이 아닙니다. Chứ mình đang không có trang bày với tư cách là một đầy tớ của Chúa. 자기가 주인이 되었어요. Bởi vì mình đã xem mình là chủ của hội thánh. 지가 배운 것 가지고 Dạ, mình xem mình là có uy quyền trong hội thánh. 지 수준으로 Mình xây dựng hội thánh theo tiêu chuẩn của mình. 가르치는 Mình dạy hội thánh theo tiêu chuẩn của mình. 그래서 이번에 짧은 3일이지만은 우리 성령 세계로 그대로 확인하고 다시 한번 그렇게 못했으면 회개하고 성령대로 하려고 하는 그런 정신과 자세를 가질 수 있는 그런 시간 됐으면 좋겠어요. Cho nên 3 ngày này là 3 ngày ngắn ngủi thôi, nhưng tôi ao ước là chúng ta có cái tinh thần và cái thái độ đó là chúng ta sẽ tra xem Kinh Thánh để xem Kinh Thánh nói gì, và nếu chúng ta chưa làm đúng như vậy chúng ta sẽ ăn năn và cam kết với Chúa là mình sẽ làm đúng theo điều Kinh Thánh bày tỏ. 아멘. 만약 그렇게 된다면 여러분들 목회 현장이 달라질 것입니다. Nếu như quý vị làm được như vậy thì cái công tác hầu việc Chúa của quý vị nó sẽ trở nên khác.
지금 여기 앉아 있는 사람들은 우리 교회 청년들입니다. Dạ, 6 cái bạn trẻ đang ngồi ở phía trước đây là 6 bạn thanh niên của hội thánh chúng tôi. 내가 하는 말이 거짓이면 이들은 다 알 것입니다. Nếu như mà tôi ngồi trên đây mà tôi nói cái lời nào giả dối là 6 cái người này là sẽ biết trước. 교회 현장에서 성령 속에 있는 현장이 있기 때문에 이들은 믿음이 성장하는 겁니다. Dạ, nhưng mà đức tin của 6 bạn trẻ ở đây tăng trưởng ở hội thánh của chúng tôi được là bởi vì trong hội thánh của chúng tôi có những cái điều mà Kinh Thánh có. 초대교회 성도들처럼 기도해야 주님의 교회가 세워집니다. Dạ, chúng ta phải cầu nguyện trên lời của Chúa thì chúng ta mới có thể xây dựng hội thánh theo đúng ý muốn của Chúa. 아멘. Amen. 때로는 기분 나빠도 들어야 돼요. Dạ, cho nên lâu lâu mình nghe có một số lời mình nghe mình khó chịu quá nhưng mà cũng phải nghe nha. 왜? 내 말이 아니기 때문에. Tại vì tôi nói không phải là lời của tôi 나 누구를 만나든지 자신있게 말합니다. mà tôi là kiểu gặp bất cứ ai tôi cũng có thể tự tin mà nói 내 말을 하지 않고 성경에 있는 말을 하기 때문에. rằng tôi không nói lời của tôi mà tôi nói lời Thánh Linh nói, Kinh Thánh nói. 나도 이 말씀 앞에 늘 회개합니다. Dạ, tôi mỗi ngày vẫn soi là mình trong Kinh Thánh và ăn năn. 오늘도 새벽 1시에 일어나서 아침까지 기도하고 울고 그렇게 했습니다. Dạ, đến từ ngày hôm nay mỗi ngày tôi vẫn đọc lời Chúa, vẫn cầu nguyện, vẫn khóc, vẫn ăn năn với Chúa. 항상 그렇습니다. Phải luôn luôn như vậy. 성경에 보면은 사람은 영혼과 육체가 있습니다. Ở trong Kinh Thánh mình sẽ khi mà đọc Kinh Thánh mình sẽ thấy là con người của mình có phần linh hồn và phần thể xác. 세 부분을 하면 영과 혼과 육체입니다. Dạ, nếu chia làm 3 phần thì sẽ là thân, hồn, linh. 그래서 혼을 붙여 영혼이라고 하는 겁니다. Dạ, hay là cái phần hồn á là nó sẽ chịu trách nhiệm đóng vai trò là phần linh hồn. 진짜 나는 영혼이 나라고 성경은 가르치고 있습니다. Dạ, và Kinh Thánh thật sự có nói về cái phần linh hồn của chúng ta. 육체는 시한적인 존재입니다. 육체는 시간이 있는 존재입니다. 한계가 있는 존재. Cái thể xác này của chúng ta là nó tồn tại, có hạn chế, nó bị hạn chế. 영혼은 영원한 것입니다. Nhưng linh hồn, cái phần linh hồn của chúng ta là cái phần đời đời. 하나님은 인간들에게 잠시 살다가 없어질 육체의 소원을 준 적이 없습니다. Dạ. Không, Đức Chúa Trời này không muốn con người chúng ta chỉ dừng lại ở cái sự tồn tại của thể xác này, nó là tồn tại rồi sẽ mất đi. 전도서에 영혼을 사모하는 마음을 줬다 했어요. 영원한 세계를 사모하는 마음. Nhưng mà ở trong sách truyền đạo có nói với chúng ta rằng hãy khao khát cái thế giới đời đời, thế giới thuộc linh đời đời. 영원한 나라는 내 영혼이 가는 겁니다. Dạ, tại vì cái nước đó, cái thế giới đó là nơi mà cái linh hồn của chúng ta sẽ đi lên đó. 그렇다면 우리 삶은 아주 단순해집니다. Vậy thì cuộc đời của chúng ta phải sống cho đúng. 내 영혼을 협조하는 삶을 살아야 되고 Chúng ta phải sống cho cái phần linh hồn của mình. 내 영혼을 협조하는 그런 말을 해야 됩니다. Mình phải nói những cái lời phù hợp với phần linh hồn của mình. 내 영혼을 협조하는 행동을 해야 됩니다. Và mình phải hành động theo cái phần linh hồn của mình. 세상 전부 다 육체를 협조하는 말을 하고 육체를 협조하는 일을 하고 전부 육체에서 사는 겁니다. Dạ, nhưng mà trên thế gian này á thì người ta sống theo tất cả là xác thịt, nói cho xác thịt, hành động theo xác thịt. 그래서 성경은 눈에 띄는 육체, 물체를 분별하라고 한 적이 없습니다. 성경은 눈에 띄는 것을 분별해라, 육체를 분별해라 이렇게 말을 없다. Dạ, cho nên là ở trong Kinh Thánh á, có nói đó là chúng ta phải phân biệt cái gì thuộc về phần linh và thuộc về phần xác thịt. 마지막 때에 영들을 분별해라. Dạ, trong thời kỳ cuối cùng chúng ta phải phân biệt linh, phân biệt các linh. 저는 사람을 만나면 그 사람 말을 듣고 춤추지 않습니다. 사람 말 듣고 움직이지 않습니다. 사람 말을 듣고 내가 사람 만나잖아. 사람 말을 듣고 내가 움직이지 않는다. Dạ. Nếu mà tôi gặp một người mà họ nói cái gì đó thì tôi sẽ không có bị di chuyển hay là bị lay động bởi lời nói của họ. 그 사람 속에 어떤 영이 역사되는가 이걸 봅니다. Mà tôi nhìn vào cái phần linh ở bên trong người đó. 그래서 세상은 이렇게 물체를 분별하는 센서가 있습니다. Dạ. Ở trong thế gian này á, người ta sẽ có cái giác quan để người ta phân biệt những cái thứ về vật chất. 그러나 하나님은 우리 영혼을 분별하는 영적 센서. Nhưng mà chúng ta thì khác, chúng ta sẽ phải có cái giác quan để phân biệt về linh. 그걸 영적 감각이라고 하는 거예요.
영감. Cái đó gọi là linh cảm, tức là cái cảm giác của chúng ta về phần linh. 영감이 있어야 영들을 분별합니다. Chúng ta phải có cái gọi là linh cảm thì chúng ta mới phân biệt được về linh. 세상 육체 감각이 뛰어난 사람이 앞서서 살게 된 겁니다. Dạ. 세상에. Những người ở trong thế gian này á, những cái người mà có cảm giác về vật chất lên cao hơn á, họ sẽ sống tốt hơn. 믿음의 사람들은 영적 감각이 뛰어나야 됩니다. Nhưng mà chúng ta là những người thuộc linh, những người của đức tin thì chúng ta phải có cái linh cảm, cảm giác về linh nó mạnh. 그래서 말을 해도 영적 감각이 나와야 됩니다. Dạ, để rồi khi mà chỉ cần chúng ta nói ra, chúng ta cũng phải nói ra linh. 주의 종이 말할 때 영혼을 깨울 수 있는 영적 감각이 들어가야 됩니다. Dạ, đầy tớ của Chúa phải là những người khi mà nói ra đó thì mình có được cái sức mạnh thuộc linh để chúng ta đánh thức linh hồn của con người. 그래서 성경의 하늘 나라는 말에 있지 않고 능력이 있다 그렇게 말하고 있습니다. Dạ, cho nên là Kinh Thánh mới nói là gì ạ? Trong lời nói của chúng ta có quyền năng. 영감이 있어야 돼요. Chúng ta phải có linh cảm. 대단하십니까? Mọi người hiểu được không ạ? 지금은 우리가 마지막 때를 살고 있습니다. Dạ, chúng ta đang sống trong thời kỳ cuối cùng. 쉽게 말하면 마귀가 발악하는 시대에 살고 있습니다. Dạ, hay nói một cách khác đó là chúng ta đang sống trong thời kỳ mà ma quỷ nó đang lộng hành. 마귀는 자기 때를 알기 때문에 마지막 때 아주 발악을 하는 거예요. Dạ, ma quỷ nó biết là cái thời điểm của nó đã đến rồi. Cho nên đây là cái thời kỳ mà nó sẽ rất là lộng hành, rất là gian ác. 그래서 성령은 마지막 때가 될수록 끼어서 기도해야 된다 그렇게 말하고 Cho 있습니다. nên Kinh Thánh nói với chúng ta là ngày càng gần chừng nào thì hãy tỉnh thức và cầu nguyện chừng đó. 너희 대적마귀가 우는 사자처럼 삼키려고 달려든다 그렇게 말합니다. Và Kinh Thánh cũng nói là ma quỷ giống như sư tử rống đi rình mò xung quanh chúng ta để tìm người mà nó nuốt. 그래서 영적 감각이 있는 사람은 마귀의 정체를 드러냅니다. Cho nên cái người mà có cái cảm giác về thuộc linh đó, cái linh cảm đó sẽ biết được cái đó là ma quỷ. 오늘 교회가 악한 마귀 더러운 영들이 마지막 때 어떻게 요사하는지 주의 종이 그걸 분별을 못해요. Dạ, chúng ta là đầy tớ của ngày, nhưng mà các đầy tớ Chúa ngày hôm nay lại không phân biệt được, không nhìn thấy được là ma quỷ nó đang hành động ở trong hội thánh ngày hôm nay như thế nào. 그렇게 교회가 자유가 없습니다. Và cho nên là hội thánh không có tự do. 예수님은 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하라 그렇게 Dạ, 말합니다. Chúa Giêsu từng phán rằng các ngươi nhận biết chân lý thì chân lý sẽ giải phóng các người. 사망의 영이 죄의 영이 교회를 지배하고 있는데 어떻게 교회가 자유할 수 있어요? Linh của sự tội, linh của tội lỗi, linh của sự chết nó đang cai trị trong hội thánh thì làm sao hội thánh tự do được? 그래서 예수만이 진리십니다. Cho nên chỉ có Chúa Giêsu là chân lý. 예수만이 자유를 주는 분이십니다. Chỉ có Chúa Giêsu đem đến cho chúng ta sự tự do. 과거에 율법이 있었고 Trong quá khứ có luật pháp, 선지자들이 있었지만 và có những nhà tiên tri. 단 한 번도 악한 영이 정체를 들여서 하고 나온 적이 없습니다. Dạ, nhưng mà chưa bao giờ có cái chuyện mà tà linh ác linh nó xuất ra và nó xuất hiện cả. 예수님이 처음 이 땅에 오셔서 Nhưng chỉ đến khi Chúa Giêsu Ngài đến trên đất này, 설교하실 때에 khi Ngài phán dạy 그 회당에서 thì ở trong nhà hội 귀신을 소리쳤습니다. ma quỷ nó hét lên. 권세는 새로운 교훈이다 이렇게 그도 고백했습니다. Dạ, và Chúa nói là đây là nơi mà người này là người có quyền năng. 악한 영들은 그것을 알았습니다. Dạ, cái tà linh nó nhìn ra biết 저 예수는 하나님의 아들이다. Chúa Giêsu là con Đức Chúa Trời. 저 예수는 권세 있는 자다. Chúa Giêsu là đấng có quyền năng. 우리가 지배해놓은 모든 인류의 죄를 다 사할 수 있는 자다. Dạ, là đấng mà có thể cứu tất cả nhân loại trên đất này. 우리를 멸할 수 있는 자다. Là đấng có thể hủy diệt chúng nó. 악한 영은 알았습니다. Tà linh nó biết chuyện đó. 그래서 막 소리쳐 Cho 발전. nên khi mà nó nghe Chúa Giêsu giảng dạy là nó la lên. 그래서 마귀의 정체를 드러낼 수 있는 게 진리입니다. Cho nên chỉ có một điều có thể khiến cho ma quỷ nó sợ, nó hét lên như vậy, đó là chân lý. 예수님은 진리를 알지니 진리를 가르치고 말씀하고 있습니다. Dạ, Chúa Giêsu là chân lý và Ngài dạy cho chúng ta về chân lý. 그 진리는 악한 영의 정체를 드러내고 그것을 다 대적하고 몰아낼 수 있습니다. Và chính cái chân lý đó sẽ làm cho tà linh ác linh nó xuất hiện ra, nó lộ tẩy ra và đẩy lùi được nó. 왜 주님은 기도하러 하는데 왜 오늘 교회가 그렇게 기도 못합니까? Tại sao trong thời của Chúa Giêsu thì chúng ta cầu nguyện được chuyện đó nhưng bây giờ hội thánh lại không làm được? 그 악한 영이 지배하기 때문에 그렇습니다. Bởi vì hội thánh đang ở dưới cái sự cai trị của tà linh. 더러운 영들이 지배하기 때문에 그렇습니다. Tại vì có những cái tà linh ác linh nó đang ở trong hội thánh. 그러니까 말씀대로 순종할 수가 없습니다. Cho nên là hội thánh không thể nào mà sống theo lời Chúa được.
주님의 말씀과 너무 멀다 이 말이에요. và họ bị cách xa với lời của Chúa. 그 교회 성도들이 자유할 수 없습니다. Vậy thì tín đồ của hội thánh đó không thể nào được tự do. 하나님의 자녀가 되었음에도 불구하고 Dù đã trở thành con cái Chúa rồi, 세상이 지배를 받으면서 nhưng mà vẫn ở dưới sự cai trị của thế gian, của ma quỷ. 눌려서 삽니다. Họ bị đè nén mỗi ngày, 기도도 안 되고 cầu nguyện cũng không được, 찬송도 뜨겁게 안 되고 hát ngợi khen cũng không được, 귀신 안 따라가고 rồi ma quỷ nó cũng không tiếp xúc đi, 병도 안 나가고 cũng không có công tác chữa lành. 나와서 예수를 전달 힘도 없고 Và đi ra ngoài mà nói về Chúa Giêsu, đi làm chứng chứng đạo cũng mệt mỏi. 전부 눌려 있습니다. Tức là tất cả hội thánh đang bị đè nén. 그러나 이 진리를 알면 Nhưng mà nếu chúng ta biết chân lý 그 모든 다 몰아낼 수 있습니다. thì chân lý đó sẽ đẩy lùi tất cả mọi thứ. 기도할 수 있고 Chúng ta có thể cầu nguyện, 성령 충만할 수 있고 có thể đây dạy thánh linh, 담대하게 마귀를 뒤집고 예수 전능력 따라 명령할 수 있고 có thể mạnh mẽ ra lệnh cho ma quỷ trong danh Chúa Giêsu Christ đẩy lùi nó đi, 손을 고 병을 따라 명령할 수 있고 có thể ra lệnh cho bệnh tật lui đi. 담대하게 나가서 주 예수를 믿으라. 그러면 너와 네 구을 얻으라. 담대하게 말할 수 있고 Chúng ta có thể giảng dĩ đi ra ngoài kia và nói với người ta rằng hãy tin Chúa Giêsu thì anh và nhà anh sẽ được cứu. 그게 주님의 교회 성도들의 모습입니다. Đó mới là hình ảnh của những tín đồ của hội thánh của Chúa. 아니 아멘이에요. 그럼 자 우리 내가 다니는 교회가 내가 목회하는 교회가 이런 현상이 있습니다. 손들어봐. 내가 다니는 교회 내가 목회하는 현장에 이런 성경 속에 이런 모습에 나타나고 있다. 야. 이런 사람 손들어봐 교회. Dạ, ai cho tôi biết là ở đây có hội thánh nào mà hiện tại đang có những cái điều mà tôi nói nào? Cầu nguyện mạnh mẽ, ngợi khen Chúa mạnh mẽ, đuổi quỷ, chữa lành, giơ tay là những điều mà trong Kinh Thánh có, hội thánh của mình hiện đang có, thì mời giơ tay giúp tôi ạ. 막 기도할 때 왜 성도들 방언을 말하고 막 기도할 때 주서 간다 하고 소리 지르고 야. 예배 받지만 막 전나가서 예수 막 전도하고 모이면 그렇게 기도하고 그런 현장을 늘 내가 보고 있다. 그런 교양. Dạ, có ai là bây giờ là mỗi ngày mình đều kinh nghiệm cái chuyện mà hội thánh của mình cầu nguyện với nhau, xong rồi ồ nó nói tiếng lạ, xong rồi mạnh mẽ đi ra kia nói với người ta là tin Chúa Giêsu đi, xong đặt tay cầu nguyện chữa lành đuổi quỷ không ạ? 손들어. Dạ, nếu có thì giơ tay giúp tôi ạ. Cứ bị sợi. 가끔 성경에 가끔 있었더라. Dạ, nhưng mà Kinh Thánh có nói là lâu lâu mới có cái vụ đó không? 가끔 있을 때는 주님이 말씀하고 나이가 많아. Dạ, cái thánh của Chúa có phải là lâu lâu Chúa Giêsu đi chữa lành một lần không? 저는 전 세계를 다니기 때문에 교회들을 다 압니다. 전 세계를 다 다녀보기 때문에 교회 상황들 다 안다고. Tôi đi rất là nhiều nơi trên thế giới, thành ra gần như là tôi nắm được tình hình của các hội thánh ở trên thế giới. 성경 속에 초대교회 모습과는 너무 거리가 Và tôi thấy là phần lớn là đều quá xa với cái hình ảnh của hội thánh ban đầu được viết ở trong Kinh Thánh. 그래서 이 학교를 세워서 지도자 교육하는 것은 초대교회로 돌아가고 성령 담는 지도자, 성령 담는 교회를 세우기 위함이다 이 말이에요. Dạ, cho nên là cái việc mà xây dựng cái trường học ở đây để đào tạo cho những quý vị lãnh đạo, để chúng ta quay trở về với Kinh Thánh, để chúng ta có một chức vụ giống với Kinh Thánh, chúng ta có một đời sống giống với Kinh Thánh. 아멘. 그래서 율법은 하나님의 말씀이지만 권세가 없다는 말이에요. Luật pháp là lời Đức Chúa Trời, nhưng luật pháp thì không có quyền năng. 율법은 하나님의 말씀이지만 진리가 아니다 이 말이에요. Có nghĩa là luật pháp là lời Đức Chúa Trời, nhưng luật pháp không phải là chân lý. 진리는 권세가 있어야 돼. Bởi vì chân lý thì phải có quyền năng. 그래서 성경 전체의 주제는 예수하고 지난번 강의 때 말씀드렸어요. Cho nên lần trước tôi đến tôi có nói với mọi người rồi, chủ đề chung của cả Kinh Thánh là Chúa Giêsu Christ. 아멘. 그래서 이번 3일 동안은 여러분들이 하나님의 말씀과 기도로 거룩해지자. 디모데전서 4장 5절에 말씀과 기도로 거룩해지자. Dạ. Cho nên trong 3 ngày này chủ đề đầu tiên chúng ta sẽ nói đến đó là hãy cầu nguyện và đọc lời Chúa một cách thánh khiết ở trong Timôthê nhất. 은혜를 기억하자. Dạ. Hãy nhớ đến ân điển. 말씀과 기도로 거룩해지자.
Hãy làm cho lời Chúa và sự cầu nguyện trở nên thánh. 디모데전서 4장 5절을 기록해 놨다가 아침에 Timôthê nhất là 4 câu 5. 아침에 왔어 지금. Dạ. Timôthê nhất là 4 câu 5, mọi người ghi lại thôi sau này mình sẽ 그래 làm. 은혜를 기억하자. Và hãy nhớ về ân điển. 자, 지금 오늘 교회가 말씀을 그렇게 가르치는데도 왜 능력이 없는 거야? Ngày hôm nay chúng ta thấy hội thánh dạy lời Chúa thì rất nhiều, nhưng mà lại không có năng lực, không có quyền năng ở trong đó. 말씀을 그렇게 가르치는데 왜 막 그 은혜에 눈물이 흘려서 감동이 없느냐고. Dạ, tại sao ngày hôm nay hội thánh cũng dạy kinh thánh bình thường, cũng dạy kinh thánh rất nhiều, nhưng mà không có được cái sự cảm động khiến cho người ta phải rơi nước mắt. 성찬식을 그렇게 하는데 왜 눈물 흘리면서 나가서 예수를 전하지 못하느냐. Dạ, mỗi tháng chúng ta vẫn dự tiệc thánh, nhưng tại sao trong cái lễ tiệc thánh đó mình không còn cảm thấy cảm động, rơi nước mắt để khích lệ mình đi ra và nói việc Chúa cho người khác nữa? 초대교회는 간단합니다. Hội thánh đầu tiên á, họ có rất là đơn giản. 그들은 예수를 알았어요. Họ biết Chúa Giêsu, 성찬의 의미를 알았습니다. họ hiểu được ý nghĩa của tiệc thánh. 그래서 초대교회는 월요일은 무조건 성찬식. Dạ, cho nên là hội thánh đầu tiên mọi người để ý là cứ mỗi lần họ nhóm nhau lại là họ sẽ bẻ bánh, có nghĩa là họ sẽ dự tiệc thánh. 이거 신앙의 핵심이야. Đây là trọng tâm của đức tin. 다 있더라도 이걸 잊으면 안 된다. Dù cho mình quên hết mọi thứ khác đi nữa thì mình không được quên điều này. 살을 떼고 떡을 떼고 잔을 대하는 것. 예수의 살과 피를 기억하는 것. Dạ, khi mà chúng ta ăn bánh và chúng ta uống chén là chúng ta nhớ về sự chết của Chúa. 성찬은 옛날에 예수의 살과 피를 그냥 기념하는 게 아닙니다. Nó không phải chỉ đơn giản là mình kỷ niệm, mình nhớ lại. 죽는 그날까지 계속 예수의 살과 피를 기억하는 것입니다. Mà là mỗi ngày trong đời sống của mình, không phải là lúc mình dự tiệc thánh không, mà mỗi ngày mình đều phải nhớ đến thân và huyết của Chúa. 초대교회는 이걸 잊으면 안 된다. Hội thánh đầu tiên không được quên điều này. 그걸 잊지 않기 위해서 모이면 성찬식이 있습니다. Và hội thánh đầu tiên á, mỗi lần nhóm lại là họ sẽ dự tiệc thánh để nhắc cho nhau không được quên điều này. 예수님이 살을 찢고 피 흘려서 우리 죄를 다 사하셨다. Và nhắc điều gì vậy? Nhắc rằng Chúa Giêsu này đã tan nát thân xác này ra, đổ huyết ra để cứu chúng ta. 율법이 해결하지 못하고 Luật pháp không giải quyết được, 선지자가 해결하지 못했는데요. 선지자. những nhà tiên tri không giải quyết được. 복음이신 예수가 오셔서 Nhưng chỉ có Chúa Giêsu là phúc âm ngày đến. 살 찢고 피 흘려서 Ngài bị tan nát thân thể, đổ huyết ra 우리 죄 문제를 해결하고 để giải quyết vấn đề tội lỗi cho chúng ta, 하나님의 자녀민들을 주시고 cho chúng ta trở thành con cái của Đức Chúa Trời, 자녀의 권세를 주셨다. và ban cho chúng ta quyền thế của những người làm con cái Đức Chúa Trời. 율법과 선지자들이 Những luật pháp và những nhà tiên tri 나를 잡고 마귀 귀신을 해결하지 못했는데 họ không thể nào giải phóng hay là đuổi quỷ được. 예수 오셔서 Nhưng chỉ khi Chúa Giêsu ngày đến, 마귀를 심판하고 귀신을 열어주는 권세를 주셨다. Ngài mới ban cho chúng ta cái quyền để chúng ta làm gì? Trừ diệt Satan ma quỷ. 이거 잊으면 안 된다. Chúng ta không được quên điều này. 그래서 교회의 사명이 무엇이냐? Cho nên sứ mạng của hội thánh là gì? 이 성찬, 이 예수의 살과 피를 기억하고 Hãy nhớ đến cái tiệc thánh, tức là nhớ đến thân và huyết của Chúa. 우리도 살 찢기며 피 흘리더라도 나가서 예수를 증거해야 된다. Mà đi ra nói về Chúa Giêsu dù cho chúng ta có phải tan nát cái thân này, 그래서 저들을 구원시켜야 된다. và phải đem sự cứu rỗi đến cho những người khác. 저들을 그 마귀를 대적해야 된다. Và hãy giúp cho họ cũng có quyền thế chống cự ma quỷ, 저들이 저저런 병을 고쳐야 된다. cho họ có thể được chữa lành bệnh tật, 귀신을 쫓아야 된다. có thể đuổi quỷ ra khỏi họ. 초대교회는 이걸 알았습니다. Đây tới Chúa là phải biết những cái này. 그래서 고린도전서에 성찬이 무엇이냐? 성찬식은 기념하는 것이 목적이 아니고 주님 올 때까지 그 살과 피 예수를 증거하는 것이라고 성경 기록되어 있습니다. Cho nên là ở trong Cô-rinh-tô nhất á, khi mà sứ đồ Phaolô ông nói về cái lễ tiệc thánh, nó không phải đơn giản là mình làm để mình nhớ, mình kỷ niệm không, mà để mình biết rằng mình sẽ phải đi nói về Chúa Giêsu cho đến khi Ngài trở lại. 고린도전서 11장에 그렇게 되어 있습니다. Cô-rinh-tô nhất đoạn 11 nói như vậy. 자, 그럼 오늘 교회는 왜 그게 안 되느냐? Vậy thì tại sao hội thánh ngày hôm nay lại không làm được cái chuyện đó? 주님은 이렇게 기도를 가르쳐 줬습니다. Chúa Giêsu Ngài đã dạy như vậy.
하늘에 계신 우리 아버지여, 아버지 이름이 그렇게 흠뻑하려고. Trong cái bài cầu nguyện chung đó là lạy cha chúng con ở trên trời, danh cha được tôn thánh. 그 예수 이름 오신 하나님의 아들은 거룩함을 이루었습니다. Và khi mà cái sự nên thánh đó của Đức Chúa Trời, danh cha được tôn thánh là khi Chúa Giêsu là con Đức Chúa Trời Ngài đến trên đất này. 너희도 그 이름을 가지고 있으니까 너희도 예수가 그 이름을 거룩하게 해야 된다. Và Chúa nói là gì ạ? Các ngươi là những người mang danh Giêsu đó, các ngươi cũng phải trở nên thánh giống như cha các ngươi ở trên trời là thánh. 이게 무슨 뜻이냐? Câu này nghĩa là gì? 그래서 오늘 내가 거룩하니 너희도 거룩할지니라. Cái câu mà vì ta là thánh nên các ngươi cũng phải thánh. 어떻게? 말씀과 기도로 거룩해지고. Làm thế nào mình trở nên thánh được? Thông qua lời Chúa và sự cầu nguyện. 너희도 말씀과 기도로 거룩해져라. Và các ngươi hãy trở nên thánh bởi lời Chúa và sự cầu nguyện. 그 예수 이름을 예수가 거룩함을 이루었듯이 예수 이름을 너희도 거룩하게 여기라. Và như Chúa Giêsu Ngài đã đến và Ngài đã thực hiện cái sự thánh khiết đó, các ngươi cũng hãy trở nên thánh. 초대교회는 그걸 알았습니다. Đầy tới Chúa phải hiểu điều này. 예수께서 어떻게 거룩함을 이루었는가? Làm thế nào để chúng ta có thể trở nên thánh? 이게 성찬이다. 성찬식. Đó là ý nghĩa của lễ tiệc thánh. 예수께서 말씀하셨습니다. 제자들에게 죽기 전에 성찬식을 했습니다. 성찬식. Và Chúa Giêsu Ngài đã thực hiện cái nghi thức tiệc thánh này trước khi Ngài chết với các môn đồ. 이건 내 살이다. Ngài nói rằng đây là thịt ta, 이건 내 피다. đây là huyết ta. 내 살을 받아 먹으라. 내 피를 받아 마시라. Và hãy nhận lấy thân của ta mà ăn đi, hãy nhận lấy huyết của ta mà uống đi. 이것이 참된 양식이고 참된 음료수다. Và vì đây là thức đồ ăn thật, đây là thức uống thật. 말씀하셨습니다. Chúa phán. 오늘 우리는 이런 설교 말씀을 많이 듣습니다. Và ngày hôm nay chúng ta giảng cái phần lời Chúa này, chúng ta nghe phần lời Chúa này rất là nhiều. 말씀도가 아멘 아멘 합니다. Mình nghe lời Chúa mình cũng amen amen. 그것으로 예수 이름이 거룩해지지 않습니다. Nhưng mà chỉ với cái việc ngồi nghe lời Chúa và amen nó không có làm cho mình thánh được. 성찬이 오늘 설교와 같습니다. 말씀입니다. Dạ, ngày hôm nay tiệc thánh đối với chúng ta nó giống như lời Chúa. 예수의 성찬식을 하고 난 다음에 그 성찬식대로 예수가 살을 찢고 피를 흘려야 됩니다. Nhưng mà ngày hôm nay đối với chúng ta tiệc thánh đó chỉ là lời nói, nhưng đối với Chúa Giêsu không phải như vậy. Sau khi Chúa thực hiện nghi thức tiệc thánh xong, Chúa đã thật sự bị tan nát thân thể, tức là Chúa đã thật sự chết như vậy. 행함 없는 믿음은 그 자체가 죽은 겁니다. Rồi Đức Kinh Thánh nói gì ạ? Đức tin mà không có việc làm thì tự nó chết. 아멘 아멘. 그것은 완성되기 아닙니다. 시작입니다. Dạ, ngày hôm nay mình ngồi mình nghe lời Chúa mình amen amen, nó không phải là sự hoàn thành của đức tin, nó mới là bắt đầu thôi. 거룩은 구별입니다. Dạ, chỉ cái chữ thánh khiết á, nó có nghĩa là biệt riêng hay là phân biệt. 그 받은 말씀이 구별되어져야 됩니다. Dạ, cái lời mà mình nhận được đó mình phải biệt riêng ra. 예수께서 성찬을 했습니다. Chúa Giêsu Ngài thi hành thực hiện cái nghi thức tiệc thánh. 성찬한 대로 예수께서 이루어야 됩니다. Và Ngài đã thực hiện, tức là Ngài đã thật sự chết tan nát thân thể y như cái ý nghĩa của Chúa Thánh. 이루어진 것을 거룩이라고 구별됐다. 거룩을 하는 겁니다. Và vì Ngài đã thực hiện cái việc đó cho nên Ngài mới được gọi là thánh, có thể Ngài mới được biệt riêng phân biệt. 죄 없는 하나님의 아들도 성찬식을 하고 난 다음에 바로 십자가에 갈보리산에 가서 십자가 달리지 못했습니다. Dạ. Ngay cả con của Đức Chúa Trời là Chúa Giêsu Christ sau khi Ngài dự tiệc thánh xong là Ngài còn cũng phải đi lên thập tự giá, thật sự lên đồi Golgotha. 성찬식을 하고 말씀하시고 그 말씀을 이루어지기 위해서 기도 시간이 필요합니다. Thì chúng ta ngày hôm nay cũng như vậy, dự tiệc thánh xong mình không thể kết thúc bằng cái chữ amen được mà mình còn phải cầu nguyện. 말씀과 기도로 거룩해지는 겁니다. Chúng ta phải trở nên thánh bởi lời Chúa và sự cầu nguyện. 게시반에 갔습니다. Ở trong vườn Gethsemane, 하나님의 아들이지만 나는 죽는다. 내 살을 보면 내 피가 이렇게 말씀해 놓고도 게시반에서 아버지 할 말하시면 이 잔을 내게 쏟으면 안 됩니까?
Mặc dù Chúa Giêsu là con Đức Chúa Trời và Ngài đã thực hiện cái nghi thức thịt thánh cái môn đồ xong rồi, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà đi đến vườn Gethsemane, Chúa Giêsu vẫn bị gì ạ? Cha ơi, cha có thể cất chén này khỏi con được không? 예수는 하늘의 왕이십니다. Chúa Giêsu là vua ở trên trời, 만왕의 왕이십니다. Ngài là vua của muôn vua. 만왕의 왕이 이 땅에 오니까 세상 왕 귀신은 가까이 가지 못합니다. 세상 왕 마귀가 끝까지 반려. Dạ. Chúa Giêsu Ngài là vua của các vua, Ngài là vua của thiên đàng, đúng không? Cho nên khi Ngài đến trên đất này, Ngài gặp vua của đất này là Sa-tan ma quỷ, thì Ngài không có lại gần nó được, Ngài phải chống cự với nó. 예수님의 그 죽음을 앞둔 기도 앞에 제자들은 수제자들이 한 시간을 기도 못하고 다 시험돼서 자빠졌어요. Dạ, Chúa Giêsu trong cái vườn Gethsemane khi mà Ngài cầu nguyện như vậy á, thì những môn đồ gọi là ruột của Ngài đó cũng không chịu được mà họ nằm họ ngủ hết. 그래서 주님이 기도합니다. Nhưng mà Chúa vẫn cầu nguyện. 막 땀벌이 핏벌이 끓는 기. Kinh Thánh mô tả là cái giọt mồ hôi của Ngài rơi xuống như giọt máu. 이미 내 살을 먹어라 내 피를 받아서 성찬식 하고 난 다음에 그것을 이루기 위해서 마귀가 끊이지 못하고 발견합니다. 겟세마네 가서 땀방울 핏방울 온 진을 짜는 기도를 합니다. Có nghĩa là sau khi mà Chúa dự thịt thánh với các môn đồ xong, Chúa nói về cái việc Ngài sẽ tan nát thân thể, Ngài sẽ đổ huyết ra. Ngài nói như vậy rồi, Ngài làm thịt thánh rồi, nhưng mà Chúa chưa thể đi thẳng đến thập tự giá được, bởi vì cái điều này nó khó đó, cho nên Chúa phải đến vườn Gethsemane để Chúa cầu nguyện đó. 그 약속하신 말씀하신 데 이루기 위해서 중간 과정 겟세마네 기도 그래서 몸을 기대서 방향 마귀를 떨쳐버리고 이제 아버지 원대로 되기를 원합니다. Cái quá trình mà từ khi Chúa đưa ra cái lời hứa là Chúa sẽ tan nát thân thể và đổ huyết để cứu chuộc con người, cho đến khi mà Chúa thực hiện việc đó trên đồi Golgotha trên thập tự giá đó, ở giữa nó có một quá trình rất là quan trọng, đó là Chúa phải cầu nguyện để Chúa đủ sức để Chúa làm cái việc đó. 그래서 갈보리산에서 십자에서 다 이뤘다. Cho nên là khi mà bị đóng đinh trên thập tự giá trên đồi Golgotha, Chúa có thể nói là gì ạ? Mọi sự đã được trọn. 갈보리에서 구별되신 것입니다. Dạ, tại vì đồi Golgotha là nơi được biệt riêng. 온 인류를 마귀 손에서 구별시켜서 끄잡아냈습니다. Biệt riêng cái gì ạ? Biệt riêng toàn thể nhân loại này ra khỏi cái quyền lực của Sa-tan ma quỷ. 지옥 갈 모든 인류를 딱 지옥 갈 수도 딱 구별시켰습니다. Dạ, phân biệt tất cả những người mà đang đi xuống địa ngục giờ đây được phân biệt ra để được bước vào trong thiên đàng. 예수께서 하신 말씀대로 그대로 이루었습니다. Và những gì mà Chúa nói trong cái lễ tiệc thánh đó đã được hoàn thành y hệt như vậy. 말씀을 그 이루는 반대 중간에 겟세마네 기도가 필요합니다. Như vậy để mà lời Chúa được thực hiện thì có một cái quá trình trung gian ở giữa, đó là cầu nguyện. 오늘 교회가 왜 실패하느냐? Vậy tại sao ngày hôm nay hội thánh lại thất bại? 왜 주님께서 살아계실 때 이 반석에 내 교회를 세워라 그렇게 유언하시고 가셨어요? Khi mà Chúa Giêsu ngày còn trên đất này, Ngài có nói rằng ta lập hội thánh của ta trên đá này. 주님의 교회는 초대교회 현상, 주님의 교회의 모습이 나타나야 됩니다. Dạ. Hội thánh của Chúa phải là hội thánh có những cái hình ảnh được nói đến trong hội thánh đầu tiên. 오늘 교회가 왜 주님의 교회가 되지 않느냐? Vậy thì như vậy tại sao hội thánh ngày hôm nay lại không thể trở thành hội thánh? 왜 교회가 세상 교회가 되지 않느냐? Tại sao hội thánh lại là hội thánh của thế gian chứ không phải là hội thánh của Chúa? 왜 교회가 사람 수준의 교회가 되지 않느냐? Tại sao hội thánh lại là hội thánh của con người chứ không phải là hội thánh của Chúa? 주님의 교회는 음부의 권세에 이기지 못한다 그렇게 약속했습니다. Chúa từng hứa là các cửa ông phủ không thắng được hội thánh của Chúa. 마귀 귀신이 절대 지배하지 못한다 그렇게 약속했습니다. Chúa từng hứa là Sa-tan ma quỷ tuyệt đối không bao giờ có thể cai trị trên hội thánh của Chúa. 마귀 귀신이 역사만 기도도 못합니다. 전도도 못합니다. 귀신도 떠나갈 수 없습니다. Nhưng mà ngày hôm nay ở dưới cái sự kiềm kẹp của ma quỷ, hội thánh không chứng đạo được, không cầu nguyện được, không đọc lời Chúa được. 왜 오늘 교회가 이렇게 되어가느냐? Tại sao chúng ta lại bị như vậy? 겟세마네 기도가 없기 때문에. Bởi vì chúng ta thiếu đi cái sự cầu nguyện, giống như cái lời cầu nguyện trong vườn Gethsemane. 마귀 귀신을 항복시키는 기도가 없기 때문에. Vì chúng ta thiếu cái sự cầu nguyện khiến cho Sa-tan ma quỷ phải khuất phục. 아멘에도 그 말씀대로 순종이 안 돼요. Dạ, tức là chúng ta nghe lời Chúa, chúng ta amen, nhưng mà chúng ta chưa có làm theo lời Chúa. 그 이름이 예수님을 거룩히 여길 수가 없습니다. Và cho nên là chúng ta không thể nào làm cho danh Chúa được thánh được. 우리 그
받아주고 Chúng ta đã nhận danh đó. 예수님처럼 영적 전쟁에서 기도해서 승리해서 주님의 원하는 대로 귀신을 쫓아내고 병을 고치고 전도해서 영혼을 구원시켜야 돼. Nếu như mà chúng ta đã mang cái danh Giêsu thì chúng ta cũng phải cầu nguyện, chúng ta cũng phải đọc kinh thánh ở trong cái chiến trận thuộc linh giống như Chúa, để chúng ta cũng có thể đuổi quỷ, để chúng ta cũng có thể chữa bệnh. 바울은 이걸 알았어요. Phaolô biết điều này, 그래서 쉬지 말고 설교해라, 쉬지 말고 성경 읽어라 그 말을 하지 않았어요. cho nên ông không có nói là hãy chứng đạo luôn luôn, hãy truyền giáo luôn luôn. Phaolô không nói như vậy. 그가 아무리 성경 뱉던 성경을 달달달 읽어도 소용없다. Và ông nói là cầu nguyện tiếng mới rồi đó cũng không có quan trọng. 그 다음에 쉬지 말고 전도해라, 교회 일해라 이렇게 말하지 않았습니다. Và ông cũng không có nói là phục vụ hội thánh luôn luôn hay là chứng đạo luôn luôn. 이래도 배후에 마귀가 쫓아오고 마귀가 역사해서 나중에 마귀 열매가 나타날 수 있어요. Dạ, mà bởi vì Phaolô biết là nếu như chúng ta không có sự cầu nguyện mà chúng ta cứ đâm đầu vào mình đi làm công việc Chúa đó, thì cái bông trái sinh ra không phải là bông trái của Chúa đâu mà là bông trái của ma quỷ. 그래서 바울은 쉬지 말고 기도하라. Cho nên là Phaolô nói một điều đó là gì ạ? Cầu nguyện không thôi. 겟세마네 기도가 없으면 절대 하나님의 말씀을 이룰 수가 없다. 말씀과 기도를 거듭해지는데 겟세마네 기도, 이 기도로서는 절대 말씀을 이룰 수 없다. 이건 바울은 아는 겁니다. Dạ, Phaolô biết được rằng để mà Chúa Giêsu ngài thực hiện lời của ngài đã nói về sự chết của ngài á, thì bắt buộc phải có cái sự cầu nguyện tại vườn Gethsemane. Không có cái sự cầu nguyện đó thì không bao giờ thực hiện được. 그래서 바울은 깨어서 기도하라. Cho nên là Phaolô mới nói là hãy cầu nguyện không thôi. 무시로 기도해라. Hãy cầu nguyện không thôi luôn luôn. 정신을 차려서 기도해라. Hãy cứ mỗi lần mở mắt ra là cầu nguyện. 기도할 때 쉬지 말라. Đừng có nghỉ ngơi trong sự cầu nguyện. 깨어서 기도해라. Hãy tỉnh thức mà cầu nguyện. 이렇게 계속 말씀했어요. Sư đồ Phaolô nói về điều này rất là nhiều. 죄 없는 하나님의 아들도 겟세마네 기도를 통해서 하나님의 뜻을 이루었습니다. Con Đức Chúa Trời là đấng vô tội mà ngài cũng còn phải cần cái sự cầu nguyện trong vườn Gethsemane để hoàn thành ý muốn của Đức Chúa Cha. 하나님이 원하는 대로 하나님의 사랑을 확증해 주셨습니다. Dạ. Để rồi có thể đem đến cái sự xác chứng của tình yêu của Đức Chúa Trời dành cho con người. 우리가 말씀과 기도로 거룩해집니다. Dạ. Mọi người hãy làm lại sau tôi nha. Hãy làm cho lời Chúa và sự cầu hãy được nên thánh bởi lời Chúa và sự cầu nguyện. 2, 3. Hãy được nên thánh bởi lời Chúa và sự cầu nguyện. 그래서 주님의 교회는 무조건 음부의 권세가 항상 지배하지 못하게 됩니다. Dạ, mình làm được như vậy thì hội thánh của Chúa sẽ không bao giờ bị quyền lực của âm phủ nó cai trị cả. 음부의 권세가 마귀 귀신 악한 영들입니다. Dạ, cửa âm phủ ở đây là nói đến quyền lực của Satan, ma quỷ, tài linh, ác linh. 이것이 지배하지 못할 때 주님의 교회가 됩니다. Chỉ khi nào hội thánh không ở dưới sự cai trị của chúng nó thì hội thánh mới là hội thánh của Chúa. 그걸 어떻게 해결이 되느냐? Vậy thì làm thế nào mình làm được điều này? 성경에 기도 외에는 이런 조가 절대 나올 수 없어요. Dạ, Kinh Thánh Chúa Giêsu từng nói là gì ạ? Không có sự cầu nguyện thì không đuổi được cái linh này đâu, mọi người nhớ không ạ? 악한 영에게는 기도가 주약이 됩니다. 주장은 주약이 됩니다. Dạ, cho nên là trước khi chúng ta đẩy lùi cái thế lực của Satan ma quỷ, chúng ta cần sự cầu nguyện. 아멘. 이걸 아는 자들 주여 정말 그렇게 하기를 원합니다. 막 사모할 때 하나님께서 잠을 깨워주고 기도할수록 막 환경을 열어주고 막 깨워서 기도시켜줍니다. Dạ, ai mà nhận thức được điều này là quan trọng và nói với Chúa rằng Chúa ơi con muốn được như vậy, thì khi đó Chúa sẽ làm cho người đó luôn luôn tỉnh thức để cầu nguyện với Chúa. 초대교회 성도들처럼 바울처럼 이걸 깨닫고 그렇게 하려고 하면 하나님이 도와서 기도를 돕는 천사를 보내줍니다. Dạ, nếu như chúng ta giống như các hội tín đồ thánh đầu tiên hay là giống như Phaolô, chúng ta khao khát điều này thì Chúa sẽ sai đến những thiên sứ để giúp đỡ chúng ta cầu nguyện. 왜 기도 못합니까? Thì tại sao bây giờ mình cầu nguyện thấy mệt quá vậy? 점 때문에 뭐하잖아요. Mình cứ buồn ngủ, 힘이 없어 뭐하잖아요. mình cứ thấy mệt mỏi. 배에서 힘이 안 나오잖아요. Dạ, mình cầu nguyện mà mình hụt hơi, mình không thấy cái hơi từ dưới bụng lên. 원수별로 장악하고 기도에 들어갑니다. Đó là 지각 때문에. bởi vì mình đang bị đè nén bởi quyền lực của Satan ma quỷ. 그래서 하나님의 말씀과 아멘 아멘 의미 없습니다. Dạ, cho nên khi mà mình đang ở trong tình trạng đó, mình có nghe lời Chúa, mình có amen cũng không có tác dụng gì hết.
행함 없는 믿음 자체가 죽은 겁니다. Tại vì mình chỉ nghe lời Chúa mình không làm, mà lời đức tin không có việc làm, đức tin tự nó chết. 마귀는 하나님 일을 발견하는 영입니다. Ma quỷ là cái linh chống nghịch với linh của Đức Chúa Trời. 그래 열심히 아멘 아멘 열심히 해라. 그러나 행하지 마라. Cho nên nó kêu mình là cứ amen đi, amen thoải mái, amen lớn lên nhưng mà đừng có làm. 마귀는 다 합니다. Ma quỷ nó biết hết đó. 기도 안 하면 그렇게 구별 못 시켜라 합니다. Nó biết là mình không cầu nguyện là mình không có được nên thánh, mình không có được phân biệt. 기도만 잡으면 그저 입으로 말쟁이 즐기한테 능력이 말 쏟아나 합니다. Ma quỷ nó biết là mình mà không cầu nguyện, mình có amen bao nhiêu đi nữa thì cũng trên cái miệng không mà cứ không có tác dụng gì đó. 오늘 교회가 얼마나 설교합니까? Cho nên ngày hôm nay hội thánh ngày hôm nay bao nhiêu bài giảng nghe 지도자들이 얼마나 말을 합니까? người lãnh đạo bây giờ nói nhiều lắm. 이제 신학교에 상담원까지 내가 더 말할 수도 말로 할 수도. Thậm chí bây giờ còn thêm mấy cái chức gọi là chức vụ mà gọi là tư vấn, nói quá thì nói luôn. 성경은 주님은 상담하지 않았습니다. Nhưng mà trong Kinh Thánh không có thấy Chúa Giêsu đi tư vấn cho ai đó. 귀신들로 귀 쫓아내고 Chúa chỉ đi đuổi quỷ, 병자 고치고 chữa lành. 지옥 갈 인간 보호서 구원시키고 Và những linh hồn nào đi đúng địa ngục thì Chúa đến Chúa 전부 문제를 해결했지. Chúa giải quyết những nan đề cho họ. 안지병이 예수 일어나라 예수 이름으로 해결했지. Người bại thì được nhân danh Chúa Giêsu Christ và đứng lên. 어디에 말로서 일하고 말로 살기 있습니까? Không có chỗ nào là nói Chúa làm bằng cái miệng của Chúa hết. 그래서 상담에 대해서 권위를 가진 목사가 제일 많이 다툽니다. Cho nên là hãy luôn luôn vững vàng trong chuyện này. 말로서 나를 설득시키지 말고 성경 말씀이 있으면 성경을 통해서 나를 설득시켜라. 나를 좀 설득시키라고. Đừng để cho người ta thuyết phục mình bằng lời nói, hãy để người ta thuyết phục chúng ta bằng lời Chúa. 성경 전체 주인은 예수입니다. Chủ đề của toàn bộ Kinh Thánh là Chúa Giêsu. 예수는 구원자입니다. Chúa Giêsu là đấng cứu thế. 모든 문제를 해결하신 해결자입니다. Ngài là đấng giải quyết mọi vấn đề. 예수 위에는 다른 길이 없습니다. Còn ngoài Chúa Giêsu ra không có con đường nào khác. 뭐가 사람이 잘해서 지가 말자리가 풀어주고 말자리 해결해주고 그게 성경 속에 어디 있습니까 이게? Chứ còn Kinh Thánh nó không có chuyện mà nó một người nào đó giỏi giang nói hay rồi đi tư vấn rồi giải quyết vấn đề cho người khác, không có đâu. 상담의 권위를 가진 자한테 제 미안합니다만 어쩔 수 없어요. Tôi xin lỗi đó, ở đây ngay đang làm cái công tác tư vấn nhưng mà tôi khẳng định với quý vị là đừng dựa vào lời nói của mình để giải quyết nan đề cho người khác. 예수의 12제자 중에 상담으로 사람 문제를 해결한 제자가 있습니까 성경에? Trong cái tháng 12 môn đồ của Chúa Giêsu có ai mà được giải quyết nan đề bằng cái sự tư vấn không? 바울이 단 한 번도 상담으로 말로서 해결한 적 있습니까? Phaolô có bao giờ đi giải quyết cho ai đó một vấn đề gì đó bằng cái việc tư vấn không? 하늘나라는 말에 있지 않고 능력이 있습니다. Nước Đức Chúa Trời không ở lời nói mà tại năng lực. 아멘. 그래서 기도는 노동입니다. Cho nên cầu nguyện là lao động. 노동은 힘들어도 해야 돈 벌어서 가족을 살립니다. Mình biết là lao động là gì, mệt đó đúng không ạ? Đi lao động là nghe mệt rồi nhưng mà mình phải làm để kiếm tiền nuôi gia đình. 노동은 취미생활이 아닙니다. Lao động không phải là sở thích, không phải là thú vui. 힘들어도 아침에 출근해서 저녁까지 일하고 일해야 가족이 살 수 있어요. Lao động là gì? Lao động là dù có mệt chết đi nữa, mỗi buổi sáng mở mắt ra vẫn phải đi làm tới chiều về để kiếm tiền nuôi vợ nuôi con. 주의 종들이 성도를 살리려면은 끝없이 노동 기도해야 되는 겁니다. Vậy thì đây tới Chúa là những người sẽ phải cứu gia đình của Chúa, đó là hội thánh tín đồ của Chúa bằng cái sự lao động của chúng ta, đó là cầu nguyện. 그래야 교회를 죽이고 성도를 죽이는 마귀 귀신 갖다 떨쳐내고 음부의 권세가 이기지 못할 주님의 교회를 세우시는 겁니다. Thế như vậy thì chúng ta có thể xây dựng lên những hội thánh mà quyền lực của Satan, ma quỷ, các cửa âm phủ không thể thắng được hội đó. 그 주님의 교회가 주님 다시 오실 때 맞이할 수 있는 주님의 신부가 되는 겁니다. Có như vậy thì hội thánh đó khi mà Chúa Giêsu ngày trở lại mới có thể trở thành một nàng dâu được trang sức đẹp đẽ đón Chúa được. 아멘. 말씀 들을 때 다시 그에 모여서 이 시간 합세로 회개하고 돌이킵니다. 여러분들요 마귀가 전부 회개하면 어떤 회개시킵니까?
아버지는 이번 한 주는 제가 또 제가 죄를 졌고 제가 제대로 못했고 제가 제대로 못해서 전부 자기 걸 얘기합니다. Dạ, mình nghe lời Chúa thì mình sẽ phải ăn năn và quay trở lại. Nhưng mọi người biết bây giờ người ta ăn năn kiểu gì không? Chúa ơi, con thế này, con thế kia, con thế nào. Cái lúc nào cũng là con không là tập trung vào bản thân của mình. 이 마귀 새끼와 성경 밖에 교리를 만들어주고 극각으로 회의자들을 만들어놨습니다. 마귀가 성경 밖에 또 다른 교리를 만들고 학문을 만들어서 그렇게 회의자들을 만들어놨습니다. Dạ, ma quỷ đó nó dẹp kinh thánh qua một bên, xong nó dựng lên cho mình nào là giáo lý, nào là nguyên tắc, nào là cách thức, nào là phương pháp để ăn năn thế này thế kia thế nào để nó dụ mình vào bên đó. 회개하면 돌이키게 되어 있습니다. Nhưng mà ăn năn là gì? Là chúng ta quay khỏi con đường đó, quay lại. 아버지 이번 주 안에 이거 잘못해서 회개했습니다. Dạ. Chúa ơi, hôm nay con làm sáng này kia nọ, con xin lỗi Chúa. 자기가 저지른 걸 회개합니다. Tức là họ vẫn ăn năn về cái lỗi sai của mình, về cái tội của mình. 그 마귀 귀신이 있습니다. Và ma Satan ma quỷ nó ở kế bên. 이거는 죄의 결과입니다. Đây là kết quả của tội lỗi. 죄의 본질은 깊이 내 속에 있습니다. Còn cái bản chất của tội lỗi nó nằm ở ngoài, tức là đây là kết quả thôi, còn cái bản chất nó nằm ở bên trong nữa. 마귀 귀신이 웃습니다. 웃고 있습니다. Nhưng mà ma quỷ nó ôm cái bản chất tội lỗi mà nó cười hà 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 hà. 토하고 밥도 가서 먹고 또 토하고 개가 토하고 극하다 죽을까지 극하다 시골 보내버립니다. Nó làm cho mình giống như là con chó hay là con bò vậy đó, nôn cái đồ mình vừa ăn ra xong lại đi liếm lại cái chỗ đó rồi lại ăn lại, xong lại nôn ra xong lại liếm lại ăn lại. 예수님 오신다 하면은 믿지 않는 게 죄라 그랬습니다. Khi mà Chúa Giêsu này trở lại, Ngài nói rằng tội là gì? Tội là không tin Ngài. 예수 안 믿는 불신자들이 아담의 죄 때문에 지옥 가는 것이 아니고 그 죄를 해결해서 예수를 안 믿어서 지옥 간다는 겁니다. Những người mà họ đi xuống địa ngục khi mà Chúa Giêsu trở lại, những người hư mất á, không phải là những người vì cái nguyên tội từ Adam gì đó mà họ bị chết đâu, không phải, mà vì họ không tin vào Chúa Giêsu là nó có thể giải quyết cái nguyên tội đó cho họ, cho nên họ mới đi địa ngục. 한편 강도가 예수 죽다 한편 강도가 아담의 죄를 알아서 구원받았습니까? 아무것도 말했어요. 주여 예수여 당신 나를 저독하고 싶습니다. 그래 가자. Cho nên cái tên cướp ở bên cạnh Chúa Giêsu khi Ngài bị đóng đinh, mọi người nhớ không ạ? Ông không có biết gì nguyên tội, kỹ tội Adam Eva, không biết gì, thậm chí nói có một câu thôi: lạy Chúa, khi mà Chúa về cái nơi đó cho con đi, với con cũng muốn đi nữa, mà thế là không được cứu. 저 세상의 불신자들은 예수를 믿지 않는 그게 죄가 돼서 지옥 가는 겁니다. Dạ, thì những người ở ngoài kia họ không có chết vì nguyên tội, kỹ tội gì của họ đâu, họ chết bởi vì họ không tin Chúa Giêsu. 아멘. 그래서 성경은 구원을 얻으리라 이 세 가지가 나와 있습니다. Cho nên là ở trong Kinh Thánh có 3 cụm từ: 얻었다, đã được cứu, 얻어라, hãy được cứu. 얻으리라. Từ đi ra ở trong Kinh Thánh thời trước. 이래. Ok. Đã được cứu và sẽ được cứu. 자 그러면 우리가 불신자 전도할 야, 이 아담의 죄 때문에 지옥 간다 이렇게 전하면 안 됩니다. Dạ, cho nên là mọi người đừng có đi ra ngoài làm chứng mà mọi người nói nè, anh sẽ bị đi xuống địa ngục bởi vì anh là có cái nguyên tội của Adam nha. 성경 구원을 얻었다 그랬습니다. Tại vì Kinh Thánh nói là tất cả đều đã được cứu. 당신 구원 얻은 거 알고 있나? Nhưng mà mình phải nói với họ là gì? Anh ơi, anh có biết là được cứu rồi không? 네가 태어나기 전 이전 예수께서 피를 내서 온 인류의 죄를 다 사해버렸다. Tại vì 2000 năm về trước Chúa Giêsu đã chết thập tự giá đổ huyết ra và đã cứu anh rồi. 온 인류 다 구원 다 얻었다. Cả nhân loại này đều đã được cứu rồi. 이제 네가 해야 될 일은 Nhưng mà bây giờ còn một việc anh phải làm. 구원을 얻으라. Đó là anh hãy nhận sự cứu rồi đi, anh hãy được cứu đi. 지금 예수 그걸 믿어라. Hãy tin Chúa Giêsu đi. 예수가 피를 내서 우리 죄를 다 사했다. 믿어라. Dạ, anh hãy tin vào cái việc rằng Chúa Giêsu đã đổ huyết để tẩy sạch tội lỗi của anh đi. 믿으면 지금 구원 얻는다. 구원 얻으라. Thì khi đó người đó mà amen tin Chúa Giêsu thì người đó được cứu. 그다음 예수 믿고 성령 받아라. Và sau đó Chúa Giêsu nói là giờ hãy nhận lãnh Thánh Linh. 성령 충만해야지 후날까지 죽는까지 이 믿음을 지수 구원 얻으라. 믿음을 지수할 수 있다. Tại sao mình phải cày dạy Thánh Linh, phải nhận lãnh Thánh Linh? Bởi vì phải có Thánh Linh thì chúng ta mới duy trì được cái đức tin này cho đến ngày mà Chúa Giêsu trở lại. 훗날에 내가 타락해서 하나님 어디 있어? 예수 앞에서 구원
지옥 가는 겁니다. Nếu như bởi vì rất là dễ dàng nếu mình không có Thánh Linh ở trong mình, đến một ngày đó mình nói tôi không biết Chúa Giêsu là ai, tôi không tin Chúa Giêsu và mình sẽ đi xuống địa ngục. 두려움과 떨림으로 구원을 이루어라 하십니다. Bởi vì sứ đồ Phaolô nói là gì ạ? Hãy run rẩy và sợ sệt mà làm nên sự cứu rỗi cho mình. 아멘. 그래서 우리가 회개를 믿지 않는 것이 회개해야 됩니다. Dạ, cho nên chúng ta ăn năn cái gì? Ăn năn cái việc mà chúng ta không tin Chúa. 예수께서 십자가를 죽으셔 단번에 죽음으로 과거, 현재, 미래를 다 역습했습니다. Chúa Giêsu khi Ngài chết thập tự giá, Ngài tha thứ tội lỗi cho chúng ta, đó là từ tội lỗi của quá khứ, hiện tại và tương lai tất cả. 그제 나를 따라 올렸거든. Ngài nói rằng hãy theo ta. 자기를 부인해야 된다. Dạ, hãy bỏ mình, một cái là từ bỏ bản thân của mình. 자기를 인정하면 안 된다. 자기를 인정하지 마라. Dạ, đừng công nhận bản thân mình, đừng đề cao bản thân mình nữa. 지금 회개도 전부 자기 걸 회개합니다. 지금 이렇게 살았나이다. 이렇게 전부 자기가 지적을 회개합니다. Nhưng mà chúng ta lại rơi vào cái lỗi là lòng là gì? Mình kêu ăn năn, nhưng mà mình cũng ăn năn tàn mình không, mà Chúa ơi con thế này, con thế kia, con thế nọ. 왜 자기를 부인하라 그랬습니까? Tại sao Chúa lại nói mình là phải từ bỏ bản thân của mình? 자기의 능력은 선악과 먹을 능력밖에 없습니다. Tại vì con người của mình không có bất cứ một cái năng lực nào để mà làm cái điều thiện hay cái điều ác nào hết. 이 자기는 선악과 세상 영광을 구할 능력밖에 없습니다. Dạ, mình chỉ có một cái năng lực đó, năng lực của mình nó chỉ hướng đến những thứ của thế gian này thôi, chứ không thể nào mà hướng đến cái điều thiện, điều công bình của Chúa được. 오늘 만사 왜 믿음이 성장하지 않느냐? Tại sao hội thánh ngày hôm nay lại không tăng trưởng? 기도하면 전부 자기 원하는 기도합니다. 자기 Bởi 원하는. vì cầu nguyện ta là cầu nguyện cho mình đâu là Chúa ơi con thế này, con thế kia, con muốn cái này, con muốn cái kia. 하나님은 하나님이 원하는 걸 기도하기 원합니다. Nhưng mà Chúa muốn chúng ta cầu nguyện cho những điều mà Đức Chúa Trời muốn. 자기를 인정하면은 Nếu mà mình cứ công nhận bản thân mình 마귀는 thì ma quỷ 자기가 원하는 걸 기도하게 합니다. nó sẽ khiến cho mình chỉ cầu nguyện cho bản thân mình mà thôi. 오늘 많은 사람들이 오해하는 게 있습니다. Thì có một cái mà rất nhiều người ngày nay bị hiểu lầm, hiểu sai. 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 하나님 응답이다. 그 성경 말씀이 Dạ, 있습니다. họ cứ tin một cái câu đó là hãy xin mọi điều trong danh ta thì các ngươi sẽ được đáp lời. 그건 자기 내가 원하는 게 아닙니다. Nhưng mà cái điều mà hãy xin mọi điều các ngươi muốn đó, cái muốn đó không phải là mình muốn. 예수님께서 허락하신 약속하신 모든 말씀은 무엇이든지 원하라. 내가 약속했으니까 내가 응답한다. 그 말입니다. Nhưng mà cái câu đó nó có nghĩa là trong tất cả những cái lời hứa mà Chúa Giêsu Christ đã hứa ban cho mình thông qua ở trong Đức Chúa Trời, thông qua Chúa Giêsu Christ á, chúng ta muốn cái lời hứa nào chúng ta hãy cầu nguyện cho cái lời hứa đó thì sẽ được đáp ứng cho mình, chứ không phải là cái điều mình muốn. 여러분 아멘. 그래서 마귀는 계속 자기 욕구를 충족시키는 기도하지 않습니다. Nhưng mà ma quỷ thì nó luôn luôn khiến cho mình cầu nguyện vì cái lòng tham, cái tham vọng, cái nhu cầu của mình thôi. 한번 생각해 보십시오. Mọi người nhìn đi ạ. 전 세계적으로 공통적입니다. Đây là điểm chung trên toàn thế giới này. 잘 먹고 잘 살 때 기도 안 합니다. Khi mà mình sống tốt, mình sống khỏe, mình còn dư giả tiền bạc, chẳng ai cầu nguyện đâu. 자식이 시험 칠 때, 자식이 학교 시험 칠 때, 그 다음 사업이 안 될 때, 먹고 살기 힘들 때, 병이 돼, 어려울 때, 전부 지 문제 왔을 때, 그 문제가 더 기도합니다. Nhưng mà khi nào ạ? Con gái mình chuẩn bị thi đại học, con trai mình chuẩn bị xin việc làm, mình bị bệnh, mình bị hết tiền, mình bị cái này, bị cái kia, lúc đó mới đến cầu nguyện với Chúa không ạ? 그거는 자기 가지고 사는 세상 이방인들이 구하는 기도입니다. Nhưng mà Chúa nói là gì? Đó là cái sự cầu nguyện của dân ngoại chúng nó đã cầu nguyện về những điều đó rồi. 자기는 세상 살권에 유익한 걸 구하게 되어 있습니다. Nhưng mà thế gian này họ chỉ cầu nguyện cho lợi ích của đời sống họ. 하나님은 영원히 본질이 진짜 영원히 살권에 유익한 걸 기도하도록 하십니다. Nhưng Đức Chúa Trời Ngài muốn chúng ta cầu nguyện cho cái đời sống thuộc linh đời đời, cho cái lợi ích của đời sống đời đời đó. 그래서 하나님의 말씀을 우리에게 예수는 내가 계명으로 주노니 그렇게 말씀합니다. Cho nên là Chúa mới phán là Chúa ban chúng ta những điều răn. 계명은 이 명령입니다. 네가 싫어도 순종하라. Điều răn có nghĩa là mệnh lệnh, đó là có nghĩa là mình thích, mình không thích mình cũng phải làm. 왜 하나님 보시기에 천국 가서 유익하기 때문에. Tại vì sao? Tại vì trong mắt của Đức Chúa Trời thì những cái mệnh lệnh đó của Ngài sẽ có ích cho cái việc chúng ta lên thiên đàng.
마치 부모가 밥아먹는 할 때 때려서 먹입니다. Giống như là cha mẹ mà nuôi con, mình đút nó ăn nó không ăn thì mình sẽ làm mọi cách dùng đòn roi để nó ăn. 왜 보면 이걸 먹어야 건강해진 걸 알기 때문에. Tại sao ạ? Tại vì ba mẹ biết là phải ăn cái này vô thì nó mới khỏe được. 그래서 하나님은 우리에게 계명, 명령으로 말씀을 줍니다. Cho nên là Đức Chúa Trời ngày nay chúng ta những điều răn, tức là những mệnh lệnh vì lợi ích của chúng ta. 그래서 예수님은 그의 명령이 영생인 줄 아노라. Và Chúa mới nói là gì ạ? Những cái điều răn, hãy biết là những cái điều răn này là đem đến sự sống đời đời. 영원히 사는데 유익하다 그 Có 말입니다. nghĩa là những cái mệnh lệnh của Chúa ban chúng ta đó nó có ích cho cái việc chúng ta sống trong sự sống đời đời. 그 오늘 교회는 전부 다 자기가 살아있으니까 전부 자기가 구하는 건 100% 세상 것을 구하게 되어 있습니다. Nhưng mà hội thánh ngày hôm nay có những hội thánh 100% là cầu nguyện cho đời sống của mình, cho bản thân của mình, cho thế gian này không ạ? 그러니까 회개도 자기가 저지른 거 회개하고 Họ không chỉ cầu nguyện đâu, ăn năn cũng vậy, ăn năn về bản thân mình không ạ? 기도도 지가 원하는 걸 기도하고 Cầu nguyện cũng là cầu nguyện cho cái điều mình muốn không ạ? 지 욕구를 갖다가 충족시키고 기도하고 Và cầu nguyện để thỏa mãn những cái nhu cầu xác thịt của mình không ạ? 마귀 귀신이 Sao ma quỷ nó ngồi kế bên nó nghe mình cầu nguyện nó cười khà khà khà. 주님은 자기를 부인하라. Nhưng mà Chúa nói là gì? Hãy từ bỏ bản thân của ngươi. 선악과를 먹으면 주라 선악과를 먹지 마라. 주님의 명령이고 요거 먹으면 세상 영광이 한정되고 세상 영광을 주겠다. 세상에서 얻는 걸 선택했습니다. 자기는. Mà nếu như mình cứ không từ bỏ bản thân của mình đó thì mặc dù Chúa nói là gì? Không được hái trái cây này ăn, trái của cây biết điều thiện và điều ác ăn là sẽ chết. Nhưng mà mình vẫn sẽ nghĩ là gì ạ? Satan ma quỷ nó vẫn sẽ nói với mình là ăn vô đi sẽ được vinh hoa phú quý, sẽ được điều này điều kia và mình vẫn sẽ ăn. 지도자들 잘 들으세요. Nên quý vị là những người hầu việc Chúa xin hãy nghe kỹ. 전 세계 성령 충만하고 성령이 역사하고 성령이 역사하는 교회들을 보면은 벌써 성경 보는 눈이 달라요. Nhìn vào những hội thánh mà đầy dạy thánh linh vận hành trong quyền năng của thánh linh trên khắp thế giới này sẽ thấy cái đầu tiên đó là cái tiêu chuẩn về kinh thánh của họ nó khác. 성령은 자기가 양심대로 자기가 바르게 살아서 양심 있는 자에게 성령이 역사도 약속이 없습니다. 성령은 믿음 자에게 역사하는 겁니다. Đức Thánh Linh Ngài hành động cho những người mà có đức tin nơi Ngài. 약점 있고 겁 있고 부족해도 예수 말씀을 그대로 믿는 자에게 성령은 역사하는 겁니다. Chúa không có nói đến điểm yếu của mình, khuyết điểm của mình, lỗi lầm của mình, sai lầm quá khứ của mình. Chúa không cần biết, chỉ cần tin vào quyền năng của Thánh Linh thì Chúa sẽ hành động. 저는 세상에서 주일날 교회를 방문합니다. 예배 참석합니다. Tôi đi khắp nơi trên thế giới và tôi tham dự những cái buổi nhóm của các hội thánh trên thế giới. 왜 이 교회에 기도 소리가 안 들리고 교회는 왔는데 얼굴이 전부 다 지옥 갈 인상들이고 평안도 없고 기쁨도 없고 찬송해도 힘도 없고 왜 이럴까? 설교 시간 기다립니다. 목사 설교를 딱 들으면 네가 그렇게 심었으니까 그 열매가 나타나는구나. 심은 대로 거두고 행한 대로 갚아주니 하나님의 법입니다. Có những cái buổi nhóm mà tôi bước vào tôi nhìn hội thánh, người ta cầu nguyện, người ta chào nhau, người ta thông công, cái mặt người ta giống như đi địa ngục chứ không phải đi thiên đàng. Quý vị đi nhớ mà cái mặt thấy ghê vậy lắm, nhìn vô tôi mệt, cầu nguyện cũng mệt, hát lời Thiên Chúa cũng mệt. Cái tôi ngồi chỉ chờ tới cái giờ giảng lời Chúa. Ông mục sư nó giảng đúng 2 câu là tôi biết đúng rồi, gieo gì gặt nấy thôi. Mục sư gieo vậy thì tín đồ y vậy thôi. 전부 설교를 자기한테 인간 자한테 설교하고 있습니다. Tại vì nó bài giảng toàn là tôi, quý vị toàn là con người trong đó, không có Chúa trong đó. 네가 이렇게 써야 된다. 그래서 안 되냐? 바르게 써야지. 예수 믿는 네가 열심히 써야지. 그따가 써야 되느냐? 계속. Cái là anh chị em phải thế này, anh chị em phải thế kia, anh chị em phải làm thế nào, anh chị em phải thế này, anh chị em phải thế kia, luôn luôn là về con người. 한마디로 말하면 선악과를 먹지 말라는 설교하고 있다. Đó là tức là bài giảng của họ là bài giảng mang tính chất là gì ạ? Đừng ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác. 율법을 구약한다. 율법을 아무리 설교해도 그들의 자유를 줄 수 없습니다. Nhưng mà tôi đã nói rồi, dù mình có lấy luật pháp mình giảng bao nhiêu đi nữa thì tín đồ cũng sẽ không bao giờ được tự do. 하면 할수록 죄만 드러날 뿐입니다. Chỉ là mình càng nói về luật pháp thì càng lộ ra cái gì vậy? Tội lỗi. 속죄할 능력이 없습니다. 속죄 죄를 속할 능력이 없습니다. Còn không có bất cứ một cái quyền năng của sự chuộc tội nào trong đó cả. 율법을 가르치면 설교하면 전부 다 눌립니다. Một sư đứng trên này ca giảng về luật pháp thì tín đồ ở dưới càng bị đè xuống.
그래서 수고하고 무거운 짐을 지내야 됩니다. Cho nên là đi dốt về mà càng thấy gánh nặng, càng thấy mệt mỏi, càng thấy áp lực. 예수는 수고하고 무거운 짐 다 내게 하라. 내가 늘 쉬게 해주겠다. Nhưng mà Chúa nói là hãy trao mọi gánh nặng của các ngươi cho ta để các ngươi được yên nghỉ. Amen. 그래서 강단을 시내산에 두면 안 됩니다. 시내산에 강단을 두면 안 됩니다. Cho nên là có rất là nhiều người xem cái bục giảng của mục sư này là cái núi Sinai, nhưng mà không được xem cái bục giảng này là núi Sinai. 율법과 승자를 설계해서 안 됩니다. Không được xem cái bục giảng này là nơi để chúng ta nói về luật pháp và những nhà tiên tri. 율법과 세자는 예수를 주게 한 겁니다. 율법과 세자의 완성은 예수 그리스도입니다. Luật pháp và những nhà tiên tri là những người đã giết chết Chúa Giêsu đó, thì ngược lại Chúa Giêsu là đã làm trọn luật pháp và lời tiên tri. Amen. 아멘. 약도가 내비게이션이 왜 필요합니까? 내비게이션이 약도가 왜 필요합니까? Tại sao chúng ta lại cần bản đồ, chúng ta lại cần cái định vị dẫn đường? 목적지를 찾기 위해서 약도가 필요합니다. Là mình cần cái bản đồ hay là mình cần cái định vị là để mình tìm được cái điểm đến, đúng không ạ? Đích đến. 목적지를 접근한다는 걸 찢어버립니다. Nếu như mà mình đã biết cái điểm đến rồi thì mình không cần cái bản đồ. 모세를 위해서 집을 하나 짓겠습니다. 선지자 엘리야를 위해서 집을 하나 짓겠습니다. 예수를 위해서 집을 하나 짓겠습니다. 지금 들어버렸습니다. Dạ, giống như ông Phêrô nói là ở đây tốt quá, con xây nhà cho Eli, con xây nhà cho Môi-se, con xây nhà cho Chúa, nhưng Chúa nói không. 이런 내 사랑하는 자의 기뻐 너희는 제 말을 들으라. 이런 내 사랑하는 자의 기쁘다. 이제는 내 예수 말을 들으라. 변화산에서 예수 말을 들으라. Chúa nói là mà hãy nghe lời mà Chúa phán với các người ở trên núi Hóa Hình. 강대상을 갈보리 언덕에다가 강대상을 놔야 됩니다. Dạ. Bục giảng không phải là núi Sinai, bục giảng là đồi Gô-gô-tha. 시내산의 강단을 갈보리 산에다가 강단을 옮깁니다. Dạ. Nếu như cái bục giảng của quý vị vẫn còn ở núi Sinai, hãy dời nó qua đồi Gô-gô-tha đi. 그래서 성경은 계속 은혜 받으라 합니다. Dạ, và Kinh Thánh nói rằng hãy nhớ lại ân điển, hãy tiếp tục nhận lại ân điển. 우리한테 이래라 저렇게 살아 저렇게 요구하는 게 아니고 예수를 가르쳐야 됩니다. Dạ, đừng nói với họ về tội lỗi thế này, thế kia, thế nào, hãy nói với họ về ân điển. 예수가 피 흘려서 너희 죄를 다 사했다. Hãy nói với họ rằng Chúa Giêsu đã đổ huyết ra để tha mọi tội lỗi. 죄를 지어서 다시 죄를 아직 잘못해서 이유 해결하는 게 아니고 그것이 내 양심을 짓누르기 전에 예수가 피 흘려서 내 죄를 사했다. 그게 회개입니다. Trước khi mà nói với họ rằng hãy ăn năn anh em đừng làm cái này là sai, làm cái kia là sai, hãy ăn năn đi. Trước khi nói với họ những điều đó, hãy nói với họ rằng Chúa Giêsu đã đổ huyết ra cho họ vì cái tội lỗi đó. 예수 그리스도 안에는 결코 정죄함이 없나니. 예수 그리스도 안에는 결코 정죄함이 없나니. Dạ, vì trong Chúa Giêsu Christ không có sự định tội nữa, không có sự lên án nữa. 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방했다. Dạ, mà chúng ta sẽ được tự do khỏi rễ của sự chết và hạnh phúc. 네가 죄를 지었나? 아이고 제가 죄를 지어 다시는 안 지다. 이거만 또 그다음에 또 토하고 또 토하고 Dạ. 또 당하는 거야. Mọi người xem đi, nếu mà chúng ta phạm tội cái mình đến mình nói với Chúa ơi, con xin lỗi Chúa, con phạm tội này rồi, con ăn năn con không làm nữa đâu, nhưng mình có làm nữa không? Thế nào cũng làm được. 죄를 용서하신 은혜신 예수를 고백해야 됩니다. Cho nên trước hết hãy công bố ân điển tha tội của Chúa Giêsu. 그 피가 내 죄를 사했습니다. Hãy nói rằng Chúa ơi, con muốn sống trong ân điển tha tội của Chúa. 그것이 은혜입니다. Khi đó mình tin vào ân điển của Chúa. 예수 피에 은혜가 있어야 은혜 위에 은혜 성령이 역사합니다. Dạ, chúng ta phải ở trên ân điển của huyết của Chúa Giêsu, ân điển tha tội của Chúa thì Thánh Linh mới hành động cho chúng ta. 그 성령의 역사할 때에 죄를 짓게 하는 본질 마귀 귀신이 떠나가야 됩니다. Và khi mà Thánh Linh hành động trên chúng ta thì Satan ma quỷ nó mới rung đầu và nó mới rời đi và chúng ta mới không phạm tội nữa. 바울은 이걸 알았습니다. Phaolô biết điều này. 내가 나대로서 직접 하는 은혜다. Dạ, Chúa biết là tôi được như ngày hôm nay là bởi ân điển của Chúa. 내가 진짜가 죄안 짓고 내가 내 의지로 내 자아가 아닙니다. 야. 자기는 날마다 죽였어. 날마다 죽는다. Ông nói là ông được như ngày hôm nay không phải bởi vì ông giỏi, ông là triết gia, ông học thức cao, không phải. Ông nói là ông phải chết mỗi ngày. 아멘. 기도 안 했습니다. 회개가 없어 기도합니다. Dạ, hãy ăn năn và cầu nguyện. 귀신 안 쫓았습니다. 그 사람 회개하면 귀 쫓습니다. Dạ, nếu như mà không đuổi quỷ được, hãy ăn năn, hãy đi đuổi quỷ. 진짜 회개될 걸 회개 못하게 마이가 하는 겁니다. Dạ, sự ăn năn thật sự là sự ăn năn như vậy. 자기를 부인해야 됩니다. Phải từ bỏ bản thân mình. 오직 은혜
chỉ chờ đợi trông đợi nơi ân điển của Chúa. 대단하세요. 이번에 완전히 자유한 이렇게 하는 이런 소리 귀신이 아이고 대서 못 살겠다는 행복한 Dạ, tôi ao ước là ngày hôm nay chúng ta sẽ kinh nghiệm được sự tự do thật ở trong Chúa để Satan ma quỷ nó phải run và nó phải đi vào chúng ta. 휴식하고 Dạ, chúng ta nghĩ thế nào ạ? Dạ, 15 phút rồi. 경서로 섰다가 대단한